Xin chào tất cả các bạn nhé. Hôm nay mình sẽ review cho các bạn về cái bộ điều khiển RBC ATM31E. Thì cái con này ấy, là nó là cái con điều khiển cho cái dàn lạnh của hệ thống điều hòa Toshiba. Thì cái dàn lạnh này ấy, nó là cái loại MMK. Đấy, như con mình đang dùng này là MMK này, mà các cái dòng khác nó cũng dùng cái loại điều khiển như này, kể cả âm trần nối ống gió hay là cassette âm trần nó cũng dùng cái loại điều khiển như này cả. Đấy là dòng của Toshiba. Thì cái con dàn nóng của nó là con MMI MAP0501 HT8. Đấy thì trên cái con điều khiển này nó có những cái gì? Thì đầu tiên ấy là cái nút để điều chỉnh cái chế độ. Các cái nút này thì chắc là các anh em kỹ thuật thì đều biết cả. Nút điều chỉnh chế độ, rồi tốc độ quạt này, rồi bật tắt này, điều khiển nhiệt độ này, rồi cái này là cài đặt thời gian, cái này thì là hiển thị cái số dàn. Đấy. Thế thì trên cái bộ điều khiển này chúng ta sẽ có những cái thao tác gì? Đấy thì đối với các cái phím mà nó có chữ ở đây rồi thì chúng ta chỉ việc ấn vào các cái phím đấy thì nó sẽ tương ứng với các cái chức năng là ở trên đây. Đấy, đảo gió này, rồi tự đảo này, rồi chế độ này, quạt này. Thì các cái này thì tính năng này thì hầu như là kỹ thuật thì anh em nào biết. Tuy nhiên ấy thì có một cái phần mình nghĩ là tương đối quan trọng, đấy là cái việc kiểm tra xem nào cái dàn lạnh này nó hoạt động có gì bất thường không. Thế thì để kiểm tra được thì chúng ta sử dụng hai cái phím này. Đấy, chúng ta ấn đồng thời hai phím, ấn giữ nhé, đồng thời hai phím test và CL. Đấy, khi mà nó hiển thị lên ba cái ô này thì đây là cái mã này, mã của tham số, nó giống như là các cái parameter ấy. Còn đây là các cái giá trị của tham số đấy. Ở đây thì nó là cái số dàn cũng như là cái số dàn nóng và số dàn lạnh, tức là cái địa chỉ thôi. Đấy thì khi mà nó lên được cái tham số như này thì một số cái tham số chúng ta cần chú ý. Đấy, thì cái tham số thứ nhất nhé, đấy là cái tham số số 02 này. 02 này nó chính là cái con cảm biến nhiệt độ. Đây là cái giá trị của nó đang báo 26 độ. Con cảm biến nhiệt độ này nó gọi là con cảm biến nhiệt độ không khí. Thì ở trong cái buồng thổi của nó đấy, cái cửa hồi ấy là 26 độ, thì nó gần như là tương ứng với cái nhiệt độ trong phòng ấy. Đây là con 01 này nhá. 01 này là chính là con nhiệt độ đây này. Con cảm biến nó nằm ngay ở đây, đo về là 27 độ. 02 là nhiệt độ không khí nhưng mà ở phía trên cái buồng quạt. Đấy, trong cái đường hồi của cái quạt ấy thì nó gần như là cái nhiệt độ phòng thôi. Đấy, thế thì cái tham số thứ ba này, cái tham số thứ ba này chính là cái tham số ở sau cái van tiết lưu các bạn nhé. Ở trong một cái dàn thì cái van sau cái van tiết lưu nhé, tức là cái phần này là phần làm lạnh rồi đấy. Sau van tiết lưu thì thường bao giờ nó cũng rất là lạnh, đấy, nhiệt độ rất thấp, đang âm 2 độ. Đấy, cái con số 4 này này, nó chính là cái con nhiệt độ ở sau cái van điện tử. Tức là mỗi một cái dàn lạnh này nó có một cái van điện tử, sau đó đến van tiết lưu thì đây là nhiệt độ của cái con sau van điện tử, tức là cái con này là con TC1 TC2. Đấy, con 05 này nó là con nhiệt độ ở cuối cái dàn, có nghĩa là cái con 03 là ở đầu dàn, sau van tiết lưu đấy, ở đầu dàn. Thì sau khi giải nhiệt bằng quạt thì cái dàn cuối dàn nó sẽ còn được là 9 độ. Đấy là con giá trị số 5. Cái tham số tiếp theo chúng ta cần chú ý nữa là cái tham số số 8 này. Thì cái tham số số 8 này nếu nó để 3 này là nó mở rất là nhỏ. Vì cái này nó tương ứng với cả 100%, 150%. Thì cái tham số số 8 này chính là cái tham số của cái van điện tử. Van điện tử nó là PMV van đấy. Thế thì nó bất thường là như nào? Ví dụ
như khi cái con van này nó mở rất nhỏ, nó báo 03 có nghĩa là nó đang đóng. Còn khi nó mở rất nhỏ, nó ví dụ như là 17-20% chẳng hạn, tức là khi con này mở rất nhỏ nhưng mà các bạn kiểm tra ba cái tham số nhiệt độ này là 3, 4 đấy, và 5 mà nó rất thấp, mà nó không thay đổi ấy, thì có nghĩa là van điện từ là thường là toi rồi. Tức là con van điện từ chết thì dẫn đến cái việc là nó không đóng van. Hoặc khi mà con số 8 này nhá, các bạn để ý mà nó báo mở rất là lớn, ví dụ như tầm 8-90% chẳng hạn, nhưng mà cái nhiệt độ ở đây này mà nó không thể lên được, nó không thể xuống được, có nghĩa là cái nhiệt độ đây vẫn báo cao, thì là van chết trong cái trạng thái đóng. Đấy, mà các cái van điện từ thì hoạt động sau khoảng 5-6 năm thì nó rất hay là chết các cái van điện từ này. Và khi nó chết cái van điện từ ấy, thì nó sẽ dẫn đến các nhiệt độ này. Tuy nhiên ấy, nếu nó chết ở trong cái trạng thái mở thì chúng ta bật lên ấy, là cái phòng nó lạnh rất sâu, rất mát, nhưng mà lạnh quá không điều khiển được. Đấy. Còn khi mà nó chết ở trạng thái đóng thì ở trong phòng rất nóng. Đấy. Thì căn cứ vào đấy chúng ta có thể suy được cái lỗi nó từ đâu. Tuy nhiên ấy, nó có một trường hợp là ví dụ cái con mà số 3, đấy, con số 3 này nó báo quá thấp, ví dụ như nó hỏng con sensor này, con này nó báo ví dụ âm 20 chẳng hạn, nó báo xuống âm thì van điện từ nó sẽ đóng lại. Tức là báo thấp quá thì van điện từ đóng lại và dẫn đến phòng nó cũng nóng. Thì cái nguyên nhân chủ yếu của cái thằng dàn lạnh này nó chỉ có sensor và van điện từ thôi. Thì để kiểm tra được cái phần van điện từ thì chúng ta phải kiểm tra cái phần sensor trước, rồi so sánh cái van điện từ. Ví dụ như con này nó báo, con giá trị số 3 này nó báo là rất thấp, mà con van điện từ kia mà nó lại báo mở nhỏ. Đấy, thì đồng nghĩa với việc là cái van điện từ chết trong cái trạng thái mở. Thì sensor nó báo thấp, nhưng mà thực tế thì cái van nó báo không mở, nhưng thực tế nó đang mở rất là lớn. Đấy. Thế còn con này mà nó báo sâu quá mà van điện từ này nó cũng không mở thì chúng ta phải kiểm tra lại cái sensor. Tức là ví dụ như là cái số 8 này, đúng không? Số 8 mà nó đang báo đóng, mà cái con sensor này nó báo âm rất là lớn, âm rất lớn mà nó không thay đổi, thì chúng ta phải kiểm tra lại sensor nhiệt độ. Đấy, thì đấy là nó có một vài cái bệnh gọi là cơ bản như vậy. Thì qua cái việc test tham số ở đây này thì chúng ta có thể suy đoán được là nó hỏng ở cái phần nào để đưa ra cái phương pháp khắc phục cho nó nhanh. Đấy. Thì vừa rồi là mình đã review cho các bạn cái tính năng gọi là test xem nó lỗi ở đâu của cái VRV Toshiba. Đấy, thì cái dòng này mình đang dùng thì mình biết thôi, còn các cái dòng khác thì có thể các cái phím nó khác, nhưng mà cái này thì các bạn có thể xem tài liệu. Nếu bạn nào cần cái tài liệu về cái này thì có thể comment ở dưới thì mình sẽ gửi cho. Để đọc tài liệu là mình xử lý được hết các cái vấn đề này thôi. Video đây là nó cũng dài rồi, thì xin cảm ơn các bạn đã theo dõi, và xin hẹn gặp lại các bạn trong một cái phần tiếp theo, đó là phần cài đặt các cái tham số ở trên này, cái cách cài đặt các cái tham số ở trên này như thế nào để mà cho nó chạy. Đấy, thì mình sẽ làm bằng một cái video khác. Xin chào, xin cảm ơn các bạn. Bạn nào thấy hay thì có thể nhấn vào cái nút subscribe để theo dõi kênh, thì khi mình ra các cái video mới thì các bạn có thể cập nhật được ngay. Xin cảm ơn các bạn đã theo dõi. Xin chào và xin hẹn gặp lại.